Lâm Canh Tân Triệu Lệ Dĩnh, duyên trời đã định, lời thề hôn nhân chính thức đã ràng buộc một cặp đôi hoàn hảo. Bắc Kinh, sáng đầu thu, ánh nắng dịu nhẹ rải đều trên khu vườn rộng của khách sạn quốc tế Trường An, nơi đang diễn ra một trong những sự kiện giải trí xã hội được chờ đợi nhất năm, đám cưới chính thức của hai diễn viên hàng đầu Trung Quốc, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Từ sớm, hàng trăm phóng viên của các hãng truyền thông lớn như Sina, Tencent, Iki, CCTV Entertainment và cả Reuters đã có mặt tại khu vực cổng chính. Hàng dài người hâm mộ đứng chật hai bên đường, cầm theo ảnh, băng rôn và những tấm bảng viết tay. Dĩnh Tân, duyên trời đã định, tình yêu từ giữ phượng hành đến đời thực, hạnh phúc là khi vai kề vai, ánh mắt cùng hướng về một phía. Khoảnh khắc chiếc xe hoa màu ngọc trai lăn bánh chậm rãi dừng lại trước thảm đỏ, ống kính lia theo và tiếng hò reo vang dội. Triệu Lệ Dĩnh trong bộ váy cưới trắng được thiết kế riêng bởi nhà mốt Trung Pháp kết hợp với đường may tinh xảo và lớp ren phủ vai mỏng nhẹ bước xuống xe. Cô mỉm cười, nụ cười ấy vẫn như năm nào trong các buổi họp báo phim, dịu dàng, kín đáo nhưng lại có sức lan tỏa mạnh mẽ. Bên cạnh cô, Lâm Canh Tân, trong bộ vest đen cổ điển, gương mặt nghiêm nghị mà hạnh phúc không giấu nổi, ánh mắt chăm chú nhìn cô. Từ khoảnh khắc ấy, truyền thông biết đây không chỉ là một sự kiện giải trí mà là một bản tuyên ngôn về tình yêu định mệnh và sự thủy chung trong thế giới showbiz đầy biến động. Duyên trời đã định, cụm từ mà nhiều tờ báo đã dùng trong tiêu đề, không chỉ là lời tán tụng sáo rỗng. Nếu nhìn lại hành trình của hai người, từ lần đầu hợp tác trong Sở Kiều Chuyện đến giữ phượng hành, rồi hàng loạt tin đồn, tin phủ nhận, khoảng cách và những lần tái ngộ, có thể nói, mọi chặng đường, mọi ánh nhìn, mọi cú chạm tay đều như được sắp đặt bởi số phận. Lâm Canh Tân từng nói trong một cuộc phỏng vấn năm 2024, có những người bạn diễn khiến mình trưởng thành hơn, nhưng có những người khiến mình thay đổi cách nhìn về thế giới. Với tôi, Dĩnh là người thứ hai. Câu nói ấy, vào thời điểm đó, từng làm dấy lên vô số bình luận. Có người cho rằng đó chỉ là lời khách sáo, nhưng giờ đây, trong ngày anh chính thức nắm tay Triệu Lệ Dĩnh bước vào lễ đường, người ta hiểu rằng đó không chỉ là cảm kích mà là sự định mệnh. Bên trong sảnh chính, nơi nghi thức hôn lễ diễn ra, hàng trăm khách mời danh tiếng ngồi kín dãy ghế. Phía trước, một sân khấu được thiết kế theo phong cách tối giản, điểm xuyết bằng hoa mẫu đơn và lan trắng, hai loài hoa tượng trưng cho tình yêu thanh cao và sự kiên định. Trên màn hình lớn phía sau, video hồi ức về hai người được phát chậm rãi, từ hậu trường quay Sở Kiều Chuyện năm 2017 đến những cảnh ngọt ngào trong giữ phượng hành năm 2024, xen lẫn những đoạn phỏng vấn riêng. Khán phòng yên lặng, chỉ còn tiếng nhạc piano vang lên. Bài Gặp Nhau Trong Mưa, bản nhạc từng được dùng làm nhạc nền cho phân cảnh kinh điển của hai người trong phim. Triệu Lệ Dĩnh đứng cạnh Lâm Canh Tân, ánh sáng dịu chiếu lên khuôn mặt họ. Khoảnh khắc ấy, người dẫn chương trình, một người bạn thân của cả hai, đạo diễn Triệu Tiểu Đinh mỉm cười nói, hai bạn từng là bạn diễn, từng là bạn bè, từng là tri kỷ. Hôm nay, xin hỏi, hai bạn có tin rằng, giữa hơn 8 tỷ con người trên thế giới, việc gặp được nhau đã là một phép màu? Triệu Lệ Dĩnh khẽ gật đầu, mắt cô long lanh, còn Lâm Canh Tân anh mỉm cười, nắm tay cô thật chặt, trả lời trước sự chứng kiến của hàng trăm ống kính. Tôi không chỉ tin, mà tôi biết, bởi nếu không phải duyên trời, thì không thể nào chúng tôi còn đứng cạnh nhau đến hôm nay. Câu nói ấy giản dị, không hoa mỹ nhưng đã khiến cả khán phòng vỡ òa. Một số khách mời nổi tiếng như Dương Mịch, Đàm Tùng Vận, Bạch Kính Đình đều xúc động. Trên mạng xã hội Weibo, cụm hashtag thăng DUIENTROIDADINSLAMCANSTANTRIEULEDINS lập tức leo lên vị trí số 1 chỉ trong 5 phút. Ngay sau lễ tuyên thệ, hàng loạt hãng tin quốc tế đồng loạt đăng tải. BBC Chinese, tình yêu giữa hai ngôi sao hàng đầu Trung Quốc trở thành biểu tượng của niềm tin và định mệnh. Sohu Entertainment, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, câu chuyện 7 năm khởi đầu từ phim trường, kết thúc bằng hôn trường. Sina Hot Topic, không còn là tin đồn, họ đã chính thức thuộc về nhau. Khi được hỏi về duyên trời đã định, Triệu Lệ Dĩnh từng nói trong một buổi phỏng vấn cách đây vài năm, tôi không tin vào duyên số, tôi tin vào con người. Nhưng đôi khi, có những người bước vào đời bạn, dù bạn cố chối bỏ, họ vẫn khiến bạn thay đổi. Câu nói ấy, lúc đó, chỉ được xem là lời bộc bạch chung chung. Nhưng hôm nay, khi nhìn lại quãng đường 7 năm giữa cô và Lâm Canh Tân, người ta mới hiểu, đó chính là cách cô định nghĩa về anh. Năm 2017, khi Sở Kiều Chuyện phát sóng, khán giả bị chinh phục không chỉ bởi nội dung hấp dẫn mà còn bởi phản ứng hóa học quá mạnh mẽ giữa cặp diễn viên chính. Trên phim, Tinh Nhi, Triệu Lệ Dĩnh, mạnh mẽ, kiên cường, Yuen Duy, Lâm Canh Tân, lạnh lùng, sâu sắc, nhưng khi đứng cùng nhau, ánh mắt của họ như vượt ra ngoài kịch bản. Nhiều lần, đạo diễn Triệu Tiểu Đinh kể lại rằng hai người ấy không cần diễn nhiều, khi máy quay bật, họ nhìn nhau là tôi biết cảnh đó sẽ ổn, nhưng đằng sau những ánh mắt đó là cả một quá trình dài của hai tâm hồn khác biệt. Triệu Lệ Dĩnh khi ấy đã là một ngôi sao lớn, sau thành công của Hoa Thiên Cốt, Minh Lan Chuyện, còn Lâm Canh Tân từng được coi là thế hệ vàng của showbiz, nhưng tính cách lại khép kín, ít nói. Ban đầu, họ giữ khoảng cách, Lệ Dĩnh sống kín tiếng, chuyên nghiệp,
còn Canh Tân lại hay trêu đùa, dùng sự hài hước để che giấu sự ngượng ngùng. Một nhân viên trong đoàn từng tiết lộ những ngày đầu quay, hai người gần như không nói chuyện ngoài giờ làm việc, nhưng chỉ sau vài tuần, mọi thứ thay đổi, họ bắt đầu chia sẻ với nhau về cảnh quay, về kịch bản, về cảm xúc nhân vật. Có khi, chỉ một ánh nhìn cũng đủ hiểu người kia đang nghĩ gì. Sự gắn kết âm thầm ấy không ồn ào, không bộc lộ, nhưng lại mạnh mẽ đến lạ. Nhiều fan khi xem hậu trường đều nói rằng, không ai có thể diện ánh mắt như vậy nếu trong tim họ không thật sự rung động. Sau khi Sở Kiều chuyện kết thúc, cả hai gần như im lặng, không có dự án chung, không có tin tức, chỉ đôi lần xuất hiện trong cùng một sự kiện nhưng đứng cách xa vài mét. Truyền thông khi ấy đồn đoán, có lẽ họ muốn giữ hình ảnh hoặc sợ những ồn ào của showbiz sẽ làm tổn thương người kia. Lâm Canh Tân từng nói với tờ Sohu Entertainment, tôi không thích nói về mối quan hệ cá nhân, vì một khi nói ra, nó không còn là của mình nữa, đó cũng là cách anh bảo vệ thứ tình cảm mong manh mà mình trân trọng. Thời gian trôi, sự nghiệp mỗi người đi theo một hướng khác. Triệu Lệ Dĩnh lập gia đình, sinh con, rồi quay trở lại phim trường với dáng vẻ chín chắn hơn. Lâm Canh Tân thì chọn cách lặng lẽ, anh ít xuất hiện, ít phỏng vấn, chỉ tập trung vào kịch bản và những vai diễn có chiều sâu. Vậy mà, năm 2023, khi có thông tin Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân sẽ tái hợp trong Giữ Phượng Hành, mạng xã hội như bùng nổ. Nhiều người gọi đó là duyên số vòng tròn, hai người từng là đôi trên phim, rồi tách ra, rồi lại trở về cùng nhau trong một câu chuyện mới. Trên phim trường Giữ Phượng Hành, không khí như được hồi sinh của năm 2017, nhưng có một điểm khác biệt, ánh mắt họ lúc này không còn chỉ là của nhân vật mà là của hai con người từng đi qua nhiều sóng gió. Trong buổi họp báo ra mắt phim, khi phóng viên hỏi cảm xúc của hai bạn khi tái hợp sau nhiều năm là gì, Triệu Lệ Dĩnh cười nhẹ giống như gặp lại một người bạn cũ, nhưng người ấy vẫn khiến mình rung động như ngày đầu. Còn Lâm Canh Tân, sau vài giây im lặng, chỉ nói có những người, dù bạn đi bao xa, cuối cùng vẫn sẽ gặp lại, không phải vì ngẫu nhiên, mà vì định mệnh chưa kết thúc. Câu trả lời ấy khiến khán phòng im lặng, rồi bùng nổ. Ai đó đã viết trên Weibo, nếu đây không phải tình yêu, thì là thứ gì đẹp hơn tình yêu. Theo tiết lộ của ekip, trong suốt quá trình quay Giữ Phượng Hành, hai người đã có nhiều khoảnh khắc ngoài kịch bản, những cái nhìn, những nụ cười, những câu nói bâng quơ nhưng đầy ý nghĩa. Một thành viên đoàn quay kể có lần cảnh quay đêm kéo dài, Dĩnh mệt đến mức ngồi bệt xuống đất. Canh Tân đến, không nói gì, chỉ đưa cho cô chai nước. Cô ngước lên, cười, còn anh chỉ gật đầu. Ai nhìn thấy cũng hiểu giữa họ có điều gì đó đặc biệt. Đến khi bộ phim phát sóng, phản ứng của công chúng gần như nhất trí. Họ sinh ra để diễn cùng nhau, từng ánh mắt, từng cái ôm, từng nụ hôn đều có cảm xúc thật. Và có lẽ, chính trong quá trình ấy, họ nhận ra, sợi dây vô hình kia chưa bao giờ đứt. Trong một buổi phỏng vấn cuối năm 2024, Lâm Canh Tân đã nói một câu khiến truyền thông dậy sóng. Nếu có ai đó hỏi tôi, người khiến tôi tin vào duyên số là ai, tôi sẽ nói là Triệu Lệ Dĩnh. Còn cô, khi được hỏi về bạn diễn từng gắn bó suốt nhiều năm, chỉ nhẹ nhàng đáp, có những người xuất hiện trong đời bạn không phải để thử thách, mà để hoàn thiện bạn. Hai câu nói ấy, tuy không nhắc đến tình yêu, nhưng từng chữ đều mang sắc thái của một lời thừa nhận.